Chào mừng các bạn đến với kênh Kiến Thức, kênh chia sẻ kiến thức đồ họa và những tin tức mới nhất. Các bạn đừng quên nhấn like cộng đăng ký kênh để theo dõi video mới nhất nhé. Sau đây chúng tôi xin chia sẻ tin tức mới nhất, nóng nhất ngày hôm nay như sau. Ai nên và không nên tiêm vaccine COVID-19 của Pfizer-BioNTech? Vaccine này có hiệu lực 95% trong việc phòng nhiễm SARS-CoV-2 có triệu chứng. Nhưng ai không nên tiêm? Như tin đã đưa, sáng 7 tháng 7, hơn 97.100 liều vaccine COVID-19 của Pfizer-BioNTech đã về tới Việt Nam. Đây là số vaccine nằm trong hợp đồng cung ứng 31 triệu liều của hãng này với Việt Nam. Dự kiến trong tháng 7, những lô vaccine tiếp theo của hãng này tiếp tục về nước ta. Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã cấp phép sử dụng khẩn cấp EUL cho vaccine của Pfizer-BioNTech vào ngày 31 tháng 12 năm 2020 dựa trên sự đánh giá kỹ lưỡng chất lượng, sự an toàn và hiệu lực của loại vaccine này. WHO khuyến cáo sử dụng cho người trên 16 tuổi. Vaccine này có hiệu lực 95% trong việc phòng nhiễm SARS-CoV-2 có triệu chứng. Theo hướng dẫn khuyến cáo tạm thời từ nhóm chuyên gia tư vấn chiến lược về tiêm chủng SEC của WHO trong bản cập nhật mới nhất cuối tháng 6 năm 2021, thì vaccine COVID-19 Moderna của Pfizer-BioNTech được đánh giá là an toàn và hiệu quả. Ai nên được tiêm chủng trước? Trong bối cảnh nguồn cung vaccine hạn chế, khuyến cáo đưa ra là ưu tiên tiêm chủng cho nhân viên y tế có nguy cơ phơi nhiễm cao và người cao tuổi, gồm những người từ 65 tuổi trở lên. Các quốc gia có thể tham khảo lộ trình ưu tiên của WHO và khung giá trị của WHO làm tài liệu hướng dẫn ưu tiên các nhóm đối tượng đích cho nước mình. Những ai khác có thể tiêm chủng vaccine? Theo SEC, vaccine này cho thấy an toàn và hiệu quả ở những người có nhiều bệnh lý nền liên quan tới việc tăng nguy cơ mắc bệnh nặng. Các bệnh nền bao gồm tăng huyết áp, đái tháo đường, hen phế quản, bệnh phổi, gan hoặc thận cũng như các bệnh truyền nhiễm mãn tính đã ổn định và được kiểm soát. SEC cũng cho rằng cần có thêm các nghiên cứu về tác động trên những người bị suy giảm miễn dịch. Có thể tiêm chủng vaccine cho người đã từng mắc COVID-19. Tuy nhiên, do nguồn cung vaccine hạn chế nên những người này có thể hoãn tiêm phòng COVID-19 khoảng 6 tháng kể từ thời gian bị nhiễm SARS-CoV-2. Bộ Y tế, 9 đối tượng cần trì hoãn tiêm vaccine COVID-19 của AstraZeneca. Ngày 18 tháng 3, Bộ Y tế ban hành quyết định số 1624 QĐ Bộ Y tế về việc ban hành hướng dẫn tạm thời khám sàng lọc trước tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 của AstraZeneca. Theo đó, hướng dẫn này quy định các đối tượng đủ điều kiện tiêm và không nên tiêm. Quyết định này theo đề nghị của Hội đồng chuyên môn xây dựng hướng dẫn tạm thời quy trình khám sàng lọc trước tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 của AstraZeneca tại cuộc họp nghiệm thu hướng dẫn ngày 17 tháng 3. Hướng dẫn tạm thời khám sàng lọc trước tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 của AstraZeneca để nhằm phát hiện và phân loại các đối tượng đủ điều kiện tiêm chủng vaccine phòng COVID-19. Theo đó, các đối tượng đủ điều kiện tiêm chủng là người từ 18 tuổi trở lên, không quá mẫn với hoạt chất hoặc với bất kỳ tá dược nào liệt kê trong thành phần của vaccine. Ngoài ra, có 9 đối tượng trì hoãn tiêm chủng, gồm người đang mắc bệnh cấp tính, phụ nữ mang thai, phụ nữ đang nuôi con bằng sữa mẹ, những người bị suy giảm khả năng đáp ứng miễn dịch, ung thư giai đoạn cuối, xơ gan mất mù, người trong vòng 14 ngày trước có điều trị corticoid liều cao hoặc điều trị hóa trị, xạ trị, người trong vòng 90 ngày trước có điều trị immunoglobulin hoặc điều trị huyết tương của người bệnh COVID-19, tiêm vaccine khác trong vòng 14 ngày trước, người đã mắc COVID-19 trong vòng 6 tháng, người trên 65 tuổi, người bị giảm tiểu cầu hoặc rối loạn đông máu. Tại hướng dẫn này cũng quy định 4 đối tượng cần thận trọng tiêm chủng. Cụ thể các đối tượng như người có tiền sử dị ứng với các dị nguyên khác, người có bệnh nền nặng, bệnh mãn tính chưa được điều trị ổn định, người mất tri giác, mất năng lực hành vi, người có bệnh mãn tính có phát hiện thấy bất thường dấu hiệu sống mạch dưới 60 lần một phút hoặc trên 100 lần một phút, huyết áp tăng hoặc giảm, nhịp thở trên 25 lần một phút, phải được khám sàng lọc kỹ và tiêm chủng trong bệnh. Đặc biệt, chống chỉ định với người có tiền sử phản vệ từ độ 2 trở lên tại lần tiêm trước hoặc với bất cứ thành phần nào của vaccine. Hướng dẫn tạm thời khám sàng lọc trước tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 của AstraZeneca có hiệu lực từ ngày 18 tháng 3 và được áp dụng cho tất cả các cơ sở khám, chữa bệnh, cơ sở tiêm chủng nhà nước và tư nhân trên cả nước. Trước khi tiêm, cán bộ tiêm chủng phải hỏi kỹ tiền sử bệnh. Cụ thể là tình trạng sức khỏe hiện tại để phát hiện các bệnh cấp tính mà người tiêm đang mắc, trong đó đặc biệt lưu ý với người đang sử dụng kháng sinh, thuốc kháng nấm, thuốc điều trị HIV bằng thuốc ARV. Cùng với đó, trong quá trình khám sàng lọc, nhân viên y tế cần hỏi về tiền sử tiêm vaccine phòng COVID-19, tiền sử tiêm vaccine khác trong 14 ngày qua, tiền sử điều trị khỏi vaccine COVID-19, tiền sử suy giảm miễn dịch, ung thư, đang dùng thuốc corticoid, ức chế, miễn dịch, tiền sử bệnh nền, tiền sử rối loạn đông máu, cầm máu hoặc đang dùng thuốc chống đông hoặc người đang mang thai, phụ nữ đang nuôi con bằng sữa mẹ. Cũng theo hướng dẫn này, các vaccine phòng COVID-19 không thay thế được cho nhau nên cán bộ tiêm chủng cần khai thác chính xác loại vaccine và thời gian đã tiêm vaccine của người chuẩn bị tiêm phòng. Sau tiêm vaccine COVID-19, thấy một trong 8 dấu hiệu này cần liên hệ y tế ngay.
Bộ Y tế vừa ban hành quyết định 3588 về việc hướng dẫn tổ chức buổi tiêm chủng vaccine phòng COVID-19. Trong quyết định này, Bộ Y tế lưu ý, khi thấy một trong 8 dấu hiệu sau, người được tiêm vaccine COVID-19 cần liên hệ đội cấp cứu lưu động hoặc đến thẳng bệnh viện. 1. Ở miệng thấy có cảm giác tê quanh môi hoặc lưỡi. 2. Ở da thấy có phát ban hoặc nổi mẩn đỏ hoặc tím tái hoặc đỏ da hoặc chảy máu, xuất huyết dưới da. 3. Ở họng có cảm giác ngứa, căng cứng, nghẹn họng, nói khó. 4. Về thần kinh có triệu chứng đau đầu kéo dài hoặc dữ dội, ly bì, ngủ gà, lú lẫn, hôn mê, co giật. 5. Về tim mạch có dấu hiệu đau tức ngực, hồi hộp đánh trống ngực kéo dài, ngất. 6. Đường tiêu hóa dấu hiệu nôn, đau quặn bụng hoặc tiêu chảy. 7. Đường hô hấp có dấu hiệu khó thở, thở rít, khò khè, tím tái. 8. Toàn thân, chóng mặt, choáng, say sẩm, cảm giác muốn ngã, mệt bất thường. Đau dữ dội bất thường tại một hay nhiều nơi không do va chạm, sang chấn. Sốt cao liên tục trên 39 độ C mà không đáp ứng thuốc hạ sốt. Trước khi tiêm chủng, người đi tiêm cần lưu ý chuẩn bị 5 điều sau. Chuẩn bị đầy đủ giấy tờ cần thiết như chứng minh nhân dân, CCCD hoặc thẻ bảo hiểm y tế, phiếu tiêm các vaccine khác, sổ khám bệnh, đơn thuốc sử dụng trong thời gian gần đây. Trong ngày tiêm chủng, khai báo y tế trước khi đến trung tâm, chuẩn bị khẩu trang, tuân thủ thông điệp 5K, ăn uống đầy đủ. Tải ứng dụng sổ sức khỏe điện tử trên điện thoại thông minh và khai báo thông tin cần thiết. Chủ động thông báo cho cán bộ y tế những thông tin liên quan đến sức khỏe cá nhân như tình trạng sức khỏe hiện tại, các bệnh mãn tính đang được điều trị, các thuốc và liệu trình điều trị được sử dụng gần đây. Người đi tiêm cũng nên cung cấp thông tin về tiền sử dị ứng hoặc phản vệ của bản thân với bất kỳ tác nhân nào. Nếu lần tiêm thứ hai, bạn nên thông báo cho cán bộ y tế các phản ứng sau lần tiêm vaccine trước. Ngoài ra, cần cung cấp thông tin về tình trạng nhiễm virus hoặc mắc COVID-19, các loại vaccine được tiêm hoặc uống trong vòng 14 ngày qua, tình trạng mang thai hoặc nuôi con bú. Nên chủ động tìm hiểu và đưa ra câu hỏi với cán bộ y tế, thông tin liên quan đến vaccine phòng COVID-19 sắp được tiêm và lịch tiêm mũi tiếp theo, các phản ứng sau tiêm có thể xuất hiện và cách xử trí, cơ sở y tế và số điện thoại liên hệ trong trường hợp cần thiết. Ai không nên tiêm vaccine của Pfizer-BioNTech? Những người có tiền sử dị ứng nặng với bất cứ thành phần nào của vaccine không nên dùng loại vaccine này. Hiện tại, không có số liệu về hiệu lực hay an toàn ở trẻ dưới 12 tuổi. Cho tới khi có số liệu này, trẻ dưới 12 tuổi không nên được tiêm chủng thường quy loại vaccine này. Thử nghiệm giai đoạn 3 ở trẻ 12 đến 15 tuổi, tuổi vị thành niên, cho thấy vaccine có hiệu lực cao và an toàn ở nhóm tuổi này, do đó đã mở rộng chỉ định độ tuổi trước đây từ 16 tuổi trở lên thành từ 12 tuổi trở lên. Bằng chứng cho thấy trẻ vị thành niên, đặc biệt là nhóm lớn tuổi hơn, cũng có nguy cơ làm lây nhiễm SARS-CoV-2 như người trưởng thành. WHO khuyến cáo các nước cần cân nhắc việc sử dụng vaccine ở trẻ 12 đến 15 tuổi chỉ khi đạt được tỷ lệ cao tiêm chủng vaccine đủ 2 liều ở các nhóm ưu tiên cao theo lộ trình ưu tiên của WHO. Trẻ từ 12 đến 15 tuổi mắc các bệnh đi kèm khiến trẻ có nguy cơ cao hơn đáng kể mắc COVID-19 nặng, cùng với các nhóm nguy cơ cao khác, có thể cần được tiêm chủng. Phụ nữ mang thai có nên tiêm chủng không? WHO khuyến cáo sử dụng vaccine COVID-19 ở phụ nữ mang thai khi lợi ích của việc tiêm chủng cho phụ nữ mang thai lớn hơn nguy cơ tiềm ẩn. Để giúp phụ nữ mang thai đưa ra đánh giá này, cần cung cấp thông tin cho họ về nguy cơ mắc COVID-19 trong thời kỳ mang thai cũng như lợi ích của việc tiêm chủng trong bối cảnh dịch tễ của địa phương, và những hạn chế hiện tại về số liệu an toàn ở phụ nữ mang thai. WHO không khuyến cáo xét nghiệm chẩn đoán mang thai trước khi tiêm chủng, đồng thời không khuyến cáo trì hoãn việc mang thai hay đình chỉ thai nghén vì lý do tiêm phòng COVID-19. Hiệu quả vaccine được đánh giá là tương tự trên đối tượng phụ nữ đang trong thời kỳ cho con bú như với người trưởng thành khác. WHO khuyến cáo sử dụng vaccine ở phụ nữ đang trong thời kỳ nuôi con bú giống như ở người trưởng thành khác, không khuyến cáo dừng cho con bú sữa mẹ vì lý do tiêm phòng COVID-19. Tại Việt Nam, theo hướng dẫn tạm thời về khám sàng lọc trước khi tiêm vaccine phòng COVID-19 do Bộ Y tế ban hành hôm 18 tháng 6, phụ nữ mang thai và đang nuôi con bằng sữa mẹ thuộc nhóm trì hoãn tiêm chủng. Người trên 65 tuổi thuộc nhóm đối tượng cần thận trọng tiêm chủng. Đã có hơn 2.100 cán bộ y tế đăng ký cùng TP. Hồ Chí Minh chống COVID-19. 2 ngày sau khi bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ Y tế tại TP, Hồ Chí Minh kêu gọi đồng nghiệp chung tay cùng ngành y tế TP. Hồ Chí Minh chống COVID-19 đã có hơn 2.100 lượt cán bộ y tế đăng ký tham gia. Trong đó, tình nguyện viên ngụ tại TP, Hồ Chí Minh gần 1.900 người, các tỉnh khác hơn 200 người. Số lượng bác sĩ gần 300 người, điều dưỡng gần 400, dược sĩ gần 200 người và các ngành nghề khác là 800 người. Độ tuổi tham gia tình nguyện viên rất phong phú, dưới 20 tuổi, 80 người, từ 20 đến 50 tuổi, hơn 1.800 người.
trên 50 tuổi, hơn 120 người. Ngoài ra, nhân viên y tế cần phải hỏi về tiền sử dị ứng của người chuẩn bị tiêm phòng, đó là tiền sử bệnh dị ứng của cá nhân như viêm mũi dị ứng, hen phế quản, tiền sử bệnh dị ứng của gia đình như bố, mẹ, con, anh chị em ruột, các loại dị nguyên đã gây dị ứng như côn trùng, thực phẩm, phấn hoa, bụi nhà, hóa chất, mỹ phẩm, dược phẩm, tiền sử dị ứng nặng, bao gồm phản vệ và tiền sử dị ứng với vaccine và bất kỳ thành phần nào của vaccine. Hướng dẫn này cũng yêu cầu nhân viên y tế khám sàng lọc phải được tập huấn chuyên môn về khám sàng lọc trước tiêm chủng vaccine phòng COVID-19. Sau khi khám sàng lọc, đối tượng nào nếu đủ điều kiện tiêm chủng sẽ được tư vấn và ký giấy cam kết đồng ý tiêm chủng. Thông tin từ chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia sáng 18 tháng 3 cho hay, đã có thêm 3.359 người được tiêm vaccine AstraZeneca phòng COVID-19 trong ngày 17 tháng 3. Như vậy, tổng cộng đã thực hiện tiêm vaccine phòng COVID-19 cho 24.054 người từ ngày 8-17/3. Họ là cán bộ, nhân viên y tế đang trực tiếp điều trị bệnh nhân COVID-19, các nhân viên y tế thực hiện các nhiệm vụ như lấy mẫu bệnh phẩm, xét nghiệm, truy vết, thành viên các tổ COVID-19 cộng đồng và ban chỉ đạo phòng chống dịch. Cảm ơn các bạn đã xem video, chúc các bạn có một ngày thật may mắn, sức khỏe nhé.